lấy danh nghĩa người nhà, một lần nữa đạt đến đỉnh cao huyền thoại. Tại sao Đàm Tùng Vận vẫn được coi là đỉnh cao của phim gia đình Trung Quốc? Lấy danh nghĩa người nhà, tái định nghĩa tình cảm gia đình thông qua một gia đình không cùng huyết thống với 2 người cha và 3 đứa con. Nụ cười của Lý Kiến Kiến là ánh sáng trong một gia đình tan vỡ và đang hồi sinh. Vết thương của Lăng Tiêu cần cả đời để chữa lành, và bản tính, biết điều của Hạ Tử Thu đã khiến cả cộng đồng mạng rơi nước mắt. Bộ phim này cho chúng ta thấy, gia đình là những người luôn đồng lòng, dù có cách xa đến đâu, dù không có huyết thống, bạn vẫn có thể là một gia đình. Go Ahead đã chạm đến trái tim khán giả trên mạng với hình ảnh một gia đình độc đáo với 2 người cha và 3 đứa con. Nhân vật Lý Kiến Kiến do Đàm Tùng Vận thủ vai đã định nghĩa lại ý nghĩa của gia đình qua nụ cười và nước mắt, và hành trình trưởng thành của cô vẫn tiếp tục để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả. Trong khi phim gia đình thường mắc kẹt trong những khuôn mẫu dập khuôn như xung đột mẹ chồng, nàng dâu và nỗi lo lắng của bậc làm cha mẹ kiểu Hồ, Go Ahead lại tỏa sáng như một ngọn đèn ấm áp, mở ra con đường dẫn đến trái tim người xem với góc nhìn mới mẻ về những gia đình không cùng huyết thống. 3 năm đã trôi qua, vậy tại sao câu chuyện về Lý Kiến Kiến, Lăng Tiêu và Hạ Tử Thu vẫn có sức hút kỳ diệu khiến người ta xem đi xem lại nhiều lần? Giới hạn của việc khắc họa nhân vật Lý Kiến Kiến của Đàm Tùng Vận là một mặt trời nhỏ chữa lành toàn bộ internet. Đàm Tùng Vận đã có màn trình diễn tiêu biểu cho sự nghiệp diễn xuất của cô trong bộ phim này. Một cô gái trẻ năng động và tự nhiên, gần 30 tuổi, Đàm Tùng Vận khắc họa hoàn hảo vẻ ngây thơ, trong sáng và hào hiệp của nữ sinh trung học Lý Kiến Kiến. Câu thoại "bố tôi nói tôi là tiểu bạo chúa của gia đình" của cô ngay lập tức khắc họa hoàn cảnh và tính cách của nhân vật. Nụ cười của cô như một tia sáng soi rọi gia đình tan vỡ, hỗn loạn này. Những sắc thái trưởng thành, từ một thành viên vô tư lự, được yêu thương của gia đình, đóng vai trò là chất keo gắn kết gia đình, đến nỗi đau buồn và hoang mang khi anh em trai đột ngột rời đi, rồi đến nỗi hoang mang và đấu tranh khi trưởng thành, vướng vào những xung đột cảm xúc. Đàm Tùng Vận đã khắc họa chính xác toàn bộ hành trình của Lý Kiến Kiến từ thời thơ ấu đến khi trưởng thành. Những cảnh khóc của cô vô cùng cảm động, khiến khán giả đồng cảm với từng giọt nước mắt cô rơi. 2. Phá vỡ rào cản tự sự, định nghĩa lại cốt lõi của nhà và đối mặt với nỗi đau của gia đình. Gốc điều dũng cảm nhất về lấy danh nghĩa người nhà là nó không né tránh sự tàn khốc của cuộc sống, nhưng nó vẫn nở rộ sự ấm áp giữa sự tàn khốc đó. Bộ phim Tiến Lên mang đến 2 cách diễn giải. Một mặt, phim khắc họa hình ảnh 2 người cha, Lý Hải Triều và Lăng Hòa Bình, những người bằng tình yêu thương vô điều kiện và những bữa cơm ấm áp hàng ngày đã vượt qua mọi ràng buộc huyết thống để thực sự bảo vệ 3 đứa con, nhân danh gia đình. Mặt khác, phim lại đối lập với cha mẹ ruột của Lăng Tiêu và Hạ Tử Thu, những người dưới vỏ bọc vì lợi ích của bản thân, thao túng cảm xúc và làm hại con cái. Sự tương phản này đặt ra câu hỏi sâu sắc về bản chất của các mối quan hệ gia đình. Khám phá sâu sắc về gia đình gốc, bộ phim tránh dập khuôn bất kỳ nhân vật nào. Phim khắc họa tỉ mỉ nỗi đau tâm lý của Lăng Tiêu sau cái chết của chị gái, cũng như sự nhạy cảm và tính cách dễ mến của Hạ Tử Thu sau khi bị mẹ bỏ rơi. Những vết thương này không lành ngay lập tức khi bước vào một gia đình mới, chúng song hành cùng sự trưởng thành và cần cả một đời để chữa lành và hàn gắn. 3. Căng thẳng cảm xúc, từ anh chị em ruột thành người yêu, ngọt ngào hay đẫm máu. Mối quan hệ lãng mạn giữa Lý Kiến Kiến, Lăng Tiêu và Hà Tử Thu trong phim đã gây ra nhiều tranh luận trên mạng xã hội. Sự hợp lý trong diễn biến cảm xúc, từ sự phi ý của anh trai tôi đột nhiên ngỏ lời muốn cưới tôi, đến sự chấp nhận và công nhận tình cảm của nhau, bộ phim đã đặt nền móng vững chắc. Đặc biệt là tình yêu của Lăng Tiêu, người có sự pha trộn giữa tính chiếm hữu mạnh mẽ và cảm giác được cứu rỗi. Những cảm xúc phức tạp này khiến nhân vật trở nên chân thực và sống động hơn. Những nỗi niềm chưa được giải đáp của Hà Tử Thu, hình ảnh Hà Tử Thu do Trương Tân Thành thủ vai với tiếng khóc nghẹn ngào, tại sao không ai muốn tôi nữa, đã khiến cả cộng đồng mạng rơi nước mắt. Tình cảm mơ hồ của anh dành cho Lý Kiến Kiếm, từ tình cảm gia đình chuyển sang tình yêu, và cuối cùng anh buông tay và ban phước lành, đã trở thành nguồn cảm hứng tiếc nuối sâu sắc cho vô số khán giả. Cốt truyện này khai thác sâu sắc ý tưởng rằng không phải tình cảm sâu đậm nào cũng phải kết thúc bằng tình yêu lãng mạn. Ivy suy ngẫm thực tế, đánh vào điểm yếu cảm xúc của giới trẻ đương đại. Thành công của Go Ahead nằm ở việc miêu tả chính xác nỗi lo lắng chung của xã hội đương đại, khao khát và tái thiết, tổ ấm. Trong thế giới ngày nay với tỷ lệ ly hôn cao và sự tồn tại phân mảnh, nhiều người trẻ đã vỡ mộng với những mối quan hệ gia đình truyền thống. Go Ahead mang đến một hình mẫu lý tưởng gia đình là điều bạn có thể lựa chọn. Nó bao gồm những người có thể mang lại cho bạn sự ấm áp và hỗ trợ. Gông cùng của lý trí, bản chất lý trí của Hạ Tử Thu đã chạm đến trái tim của vô số khán giả, phản ánh thế giới nội tâm của những đứa trẻ trưởng thành quá sớm và sợ bị bỏ rơi. Bộ phim chủ trương trẻ con không cần phải lý trí, được yêu thương là quyền của chúng. Lý do khiến Go Ahead
trở thành một tác phẩm kinh điển là vì nó vượt ra khỏi những câu chuyện tình lãng mạn sáo rỗng và đào sâu vào những chủ đề sâu sắc về gia đình, sự trưởng thành và sự tự cứu rỗi. Nó cho chúng ta thấy rằng gia đình không phải là một không gian khép kín được xác định bởi huyết thống, mà là một không gian mở được xây dựng trên tình yêu và tình bạn. Câu chuyện của Lý Kiến Kiến đã chữa lành chúng ta, mọi tình yêu trên đời đều hướng đến sự đoàn tụ, chỉ có tình yêu của cha mẹ là hướng đến sự chia ly. Gia đình đích thực là những người luôn đồng lòng, bất kể có chia ly hay không, không hợp đồng, không giới hạn. Con đường diễn xuất độc lập của Đàm Tùng Vận trong ngành giải trí, gương mặt của Đàm Tùng Vận luôn gợi lên cảm giác ấm áp và gần gũi. Gương mặt trẻ trung, dường như vượt thời gian, cùng nụ cười hình lưỡi liềm, dường như kể lại một câu chuyện về tuổi trẻ. Tuy nhiên, nếu bạn nghĩ sự nghiệp diễn xuất của cô chỉ đơn giản là một huyền thoại, cô gái ngọt ngào, suôn sẻ, bạn có thể bỏ lỡ những nỗ lực thầm lặng nhưng không ngừng nghỉ đằng sau tất cả. Trong thời đại hợp đồng tràn lan này, Đàm Tùng Vận đã chọn một con đường khác. Trong 20 năm hoạt động trong ngành, cô chưa từng ký hợp đồng với bất kỳ công ty quản lý nào. Cô tự mình xử lý tất cả các cuộc đàm phán kịch bản và hợp tác. Cô đã từng thành lập hãng phim riêng, nhưng sau đó đã quyết định đóng cửa, lựa chọn sự nghiệp độc lập. Lựa chọn này có vẻ ngu ngốc, đối với người ngoài cô có thể tận dụng nguồn lực của một công ty lớn, nhưng cô lại chọn bước đi độc lập. Nhưng chính sự độc lập này đã mang lại cho cô quyền kiểm soát rõ ràng đối với sự nghiệp của mình. Cô có thể tự do lựa chọn vai diễn và tự quyết định quỹ đạo cuộc đời mình. Con mắt tinh tường của Đàm Tùng Vận về kịch bản đã dẫn đến việc tạo ra nhiều nhân vật khó quên. Từ nữ chính hoài niệm của Ánh Sáng Long Lanh đến cô nàng Eleven dịu dàng và dí dỏm trong bộ phim cổ trang Gió Nổi, và giờ là một nữ phi công trong loạt phim mới. Cô liên tục thử thách bản thân, thoát khỏi những định kiến. Trước khi mọi người kịp nhận ra, cô đã chuyển sang một vai diễn hoàn toàn mới, thể hiện phong cách diễn xuất đa dạng của mình. Trong khi khán giả yêu mến nụ cười của cô, coi đó là sức mạnh chữa lành, thì đằng sau nụ cười của Đàm Tùng Vận là những khó khăn không nhỏ. Vài năm trước, vào đêm giao thừa, cô đã phải chịu một cú sốc lớn. Một vụ tai nạn xe hơi đã cướp đi sinh mạng của mẹ cô. Thủ phạm đã bỏ trốn khỏi hiện trường trong tình trạng say xỉn, để lại một gia đình tan vỡ và một cuộc chiến pháp lý kéo dài. Trong suốt thời gian đó, Đàm Tùng Vận gần như biến mất khỏi tầm mắt công chúng cho đến khi cô bình tĩnh và kiên quyết tìm kiếm công lý cho mẹ mình tại tòa án. Cuối cùng, thủ phạm đã bị kết án 6 năm tù và phải bồi thường hơn 900.000 nhân dân tệ. Tuy kết quả này đã khép lại sự việc nhưng nó không thể chữa lành vết thương lòng sâu sắc trong cô. Trong một cuộc phỏng vấn, Đàm Tùng Vận chia sẻ, điều quan trọng nhất mẹ tôi dạy tôi chính là sự lạc quan. Cô áp dụng điều này vào cuộc sống hàng ngày, nỗ lực rèn luyện bản thân thành một người chăm chỉ và tích cực. Gần đây, Đàm Tùng Vận đã thu hút sự chú ý khi quảng bá cho bộ phim mới, nhưng cân nặng của cô cũng gây ra nhiều tranh cãi. Để đảm nhận vai diễn này, cô đã giảm 7 kg chỉ trong 2 tháng. Nhìn vào lịch trình của mình, có thể thấy cô đã quay phim gần như liên tục trong 18 tháng, khiến cô được mệnh danh là cỗ máy chuyển động vĩnh cửu của ngành giải trí. Trong thời gian quay phim trên cao nguyên, cô đã đi bộ đường dài 10 km mỗi ngày, chỉ ăn rau luộc trong 3 bữa một ngày, thể hiện tính kỷ luật cao độ. Tuy nhiên, gần đây cô đã chia sẻ một số món ăn ngon trên mạng xã hội, ngụ ý rằng cô sẽ ăn lại số cân đã giảm, khiến người hâm mộ vô cùng an tâm. Hóa ra một Đàm Tùng Vận thấu hiểu cuộc sống vẫn còn đó. Hiện tại, Đàm Tùng Vận đang có 3 bộ phim truyền hình lớn chờ ra mắt, bao gồm bộ phim Giả tưởng đầu tay của cô với vẻ ngoài thanh thoát và câu chuyện tình yêu đầy nước mắt, một bộ phim cổ trang chuyển thể từ tiểu thuyết kinh điển kể về câu chuyện của một cô gái rời bỏ núi rừng, và một bộ phim cổ trang nơi cô hoàn toàn lột xác khỏi hình tượng ngọt ngào trước đây với mái tóc công chúa xanh mờ ảo. Việc công bố những bức ảnh tĩnh ngay lập tức khiến khán giả phải trầm trồ kinh ngạc. Đàm Tùng Vận sao có thể khác biệt đến thế? Người hâm mộ Đàm Tùng Vận có nhiều lý do để ngưỡng mộ cô. Một số người ngưỡng mộ khuôn mặt trẻ trung không tuổi của cô, dễ dàng hóa thân thành một học sinh trung học dù đã ngoài 30. Những người khác ngưỡng mộ kỹ năng diễn xuất của cô, thổi hồn vào những nhân vật vô cùng đa dạng. Một số khác lại đánh giá cao tính cách dịu dàng bên ngoài nhưng kiên cường bên trong của cô. Cuối cùng, tất cả những sự ngưỡng mộ này đều xuất phát từ những khả năng mà Đàm Tùng Vận thể hiện. Cách cô kiên trì vượt qua nghịch cảnh, cách cô tự tạo ra con đường riêng trong một môi trường bất lợi, và cách cô giữ được bản thân thuần khiết giữa những phức tạp của danh lợi. Cô tránh xa sự cường điệu và scandal, lặng lẽ cống hiến hết mình cho diễn xuất. Thỉnh thoảng, cô lại giao lưu với người hâm mộ tại các bữa tiệc sinh nhật, luôn nhẹ nhàng an ủi những ai đang khóc. Cô luôn khiêm nhường trước những khó khăn của cuộc sống. Sức mạnh của cô không hề phô trương, mà như nước, bền bỉ và kiên cường, xuyên thấu những khó khăn. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận không phải là huyền thoại nổi tiếng chỉ sau một đêm, mà là quá trình một người bình thường dần dần trưởng thành trong khu rừng của riêng mình suốt 20 năm. Trong suốt hành trình này, cô đã vượt qua giông bão và đắm mình trong ánh nắng. Tất cả đã trở thành những dấu ấn vững chắc trong cuộc đời cô. Cô tiếp tục tiến về phía trước, với khuôn mặt trẻ trung vĩnh cửu và ánh mắt kiên định. Cuộc sống dạy chúng ta rằng điều gì không giết chết bạn sẽ trở thành ánh sáng của bạn. Giờ đây,
Ánh sáng ấy tỏa sáng từng khung hình trong các vai diễn của cô. Gửi những ai yêu mến Đàm Tùng Vận, điều gì khiến bạn yêu mến cô ấy? Là nụ cười mùa hè trong sao cảnh cảnh vũ hội sao? Hay sự dịu dàng của Thi Di Nương trong sao gió nổi sao? Hoặc có lẽ bạn ngưỡng mộ lòng dũng cảm chiến đấu một mình của cô ấy, hay thấy hình ảnh phản chiếu của chính mình trong cô ấy? Hoặc có lẽ bạn chỉ tình cờ xem một đoạn clip của cô ấy và cảm thấy nữ diễn viên này thật phi thường. Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Tình yêu của mỗi người dành cho cô ấy có lẽ là một phần nhỏ trong sự xuất sắc của cô ấy.